Okay, let's go. Xin chào các con vợ yêu. Chào mừng các con vợ quay trở lại với loạt video đi ăn đi chơi trong chuyến anh vừa về Việt Nam thăm gia đình. Video hôm nay, anh sẽ dẫn các con vợ đi Tràng An, Ninh Bình. Người ta thì gọi đây là Hạ Long trên cạn, còn anh thì gọi là nơi test độ chịu đựng của cái mông vì sẽ phải ngồi thuyền hơn 2 tiếng. Lúc anh tới nơi thì trời lất phất mưa nhẹ, kiểu mưa rất biết điều, rơi vài giọt vui vui chứ không phá game. Không khí thì mát mẻ, hơi se lạnh, nói chung là thời tiết kiểu này đi thì gọi là cực kỳ hợp lý, vì sau đấy thời tiết cực đẹp, không quá nắng và cũng không mưa. Giá vé đi thuyền ở Tràng An là 300.000 một người, nghe xong nhiều con vợ chắc hơi chùn, nhưng anh nói thật, lên thuyền rồi là quên luôn giá tiền, chỉ nhớ là sao Việt Nam mình đẹp dữ vậy trời. Ở đây có 3 tuyến thuyền chính, mỗi tuyến một dạng phong cảnh khác nhau, nên chọn sai là về tiếc đó nha. Tuyến 1 bao gồm nhiều hang động và yếu tố tâm linh. Đây là tuyến quốc dân, đông vui nhất. Bi tuyến này là các con vợ sẽ được chui hang liên tục, có những đoạn phải cúi đầu xuống cho khỏi đập trán vào thạch nhũ. Vừa khám phá thiên nhiên, vừa ghé đền chùa, kiểu combo du lịch kết hợp cầu bình an và xin lộc, rất hợp cho các con vợ đang có nhu cầu khấn vái mong đổi vận. Tuyến 2 là nơi có phim trường cong và cảnh đẹp nổi bật. Tuyến này dành cho các con vợ mê sống ảo, có phim trường cong nhìn rất hoành tráng, lên hình kiểu như đang đóng phim Hollywood. Cảnh núi non thì hùng vĩ, nước xanh, trèo tới đâu là muốn rút điện thoại ra chụp tới đó. Đi tuyến này về đảm bảo story đăng cả tuần chưa hết. Tuyến 3 sẽ có ít khách ghé hơn, thiên nhiên hoang sơ. Nếu con vợ nào không thích chen chúc, thích yên tĩnh, thích kiểu mình với thiên nhiên thôi, đừng ai làm phiền, thì chọn tuyến này. Không đông đúc, không ồn ào, chỉ có tiếng mái chèo và tiếng lòng mình đang suy nghĩ trăn trở về cuộc đời. Nói chung là mỗi tuyến một kiểu, nhưng điểm chung là ngồi thuyền khá lâu, nên các con vợ nhớ chuẩn bị tinh thần, ngồi cho ngoan, đừng hỏi bao giờ tới như đi xe khách. Sau khi tham khảo hơn 200 cái video trên TikTok, lướt tới mức thuộc luôn nhạc nền, biết luôn đoạn nào người ta sẽ wow, thì anh đã đưa ra một quyết định tưởng là ngược đời nhưng lại rất hợp lý, chọn tuyến 3, chứ không phải tuyến 2. Vì sao không chọn tuyến 2 à? Tuyến 2 thì đúng là đẹp, nổi tiếng, lại còn có phim trường cong, nghe rất oách, nhưng cũng chính vì vậy nên đông. Mà anh thì đi nghỉ dưỡng chứ không phải đi thi ai chen thuyền giỏi hơn, nên thôi, né nhại cho lành. Còn phim trường thì các vợ chú ý video anh quay từ trên cao cũng sẽ thấy rất rõ. Còn tuyến 3 thì khác, ít khách hơn, yên tĩnh hơn, cảnh thì vẫn đẹp mà lại có cảm giác hoang sơ, kiểu như mình đang khám phá một nơi chưa bị internet hóa quá nhiều. Thật ra ban đầu anh cũng phân vân dữ lắm, vì TikTok thì toàn thấy người ta quay tuyến 2, nhìn mê thật, nhưng nghĩ lại, nếu mình cũng đi y chang vậy thì khác gì xem lại video người ta quay. Thôi thì chọn tuyến 3 cho nó không giống ai, biết đâu lại hay. Thế nên các con vợ mà còn đang phân vân chọn tuyến nào, thì cứ nhớ một câu của anh, muốn có ảnh đẹp, chọn tuyến 2, muốn yên tĩnh thì tuyến 3, còn muốn vừa đi vừa cầu duyên thì tuyến 1. Rồi, giờ thì theo anh lên thuyền, xem thử thực tế có ảo như trên mạng không nhé. Giờ thì bước lên thuyền cùng anh nha các con vợ. Nói thật là vừa đặt chân xuống thuyền một cái là anh tự nhiên thấy mình nên thơ hẳn ra, kiểu như chuẩn bị đọc thơ Xuân Diệu tới nơi. Ngẩng mặt lên là thấy trời, nhìn ngang là thấy núi, cúi xuống là thấy nước. Mây thì bay lững lờ, núi đá vôi dựng lên trùng điệp, nước thì phẳng như gương, nói chung là khung cảnh nó đẹp theo kiểu đẹp không nói nên lời luôn, không biết nói gì ngoài câu, cũng được phết. Đi buổi sáng nên chưa đông lắm, không có cảnh chen chúc, không có ai giành góc sống ảo, không gian yên tĩnh, chỉ nghe tiếng mái chèo khua nước nhẹ nhẹ, lâu lâu thêm tiếng chim kêu. Cảm giác nó chill tới mức mà nếu có deadline trong đầu thì cũng tự động biến mất. Mà đang ngồi tận hưởng, anh mới nhớ ra, chỗ này không phải chỉ đẹp không đâu, mà còn có tuổi dữ lắm. Tràng An là quần thể danh thắng được UNESCO công nhận là di sản thế giới kép, vừa có giá trị thiên nhiên vừa có giá trị văn hóa. Nói nôm na là vừa đẹp, vừa có bề dày lịch sử, không phải dạng vừa đâu. Ngày xưa, khu vực này từng là kinh đô của nhà Đinh và nhà Tiền Lê, tức là cách đây hơn 1,0005 năm rồi. Mấy cái núi đá vôi xung quanh không chỉ để ngắm, mà còn từng là tường thành tự nhiên, bảo vệ kinh đô Hoa Lư. Kiểu như ngày xưa chưa có bê tông cốt thép thì người ta dùng luôn thiên nhiên để phòng thủ, quá là thông minh. Ngoài ra, Tràng An còn có hệ thống hang động xuyên núi rất đặc biệt. Ngồi trên thuyền là các con vợ sẽ được trèo xuyên qua từng cái hang, có hang dài, có hang thấp, có đoạn phải cúi đầu né, cảm giác như đang đi khám phá thế giới bí mật vậy.
Nhiều lúc anh cứ tưởng mình là nhân vật trong phim phiêu lưu, mỗi tội không có nhạc nền hoành tráng thôi. Cái hay nữa là tất cả đều gần như giữ được vẻ nguyên sơ, không bị bê tông hóa quá nhiều, không ồn ào, không xô bồ. Kiểu như thiên nhiên vẫn được giữ gìn tử tế, chứ không phải bị khai thác tới mức nhìn không ra nữa. Ngồi một lúc là bắt đầu thấy lòng mình dịu lại, bớt sân si hơn, bớt suy nghĩ linh tinh hơn, nhưng mà chỉ bớt thôi nha, chứ chưa tới mức giác ngộ đâu. Nói chung là mở đầu chuyến đi mà như này thì anh thấy ưng cái bụng rồi đó, giờ thì tiếp tục trèo sâu vào trong, xem còn gì hay ho nữa không nha các con vợ. Điểm dừng chân đầu tiên của anh và các con vợ là đền Trình. Nghe tên đền Trình là hiểu sơ sơ rồi đó, kiểu như đây là nơi trình diễn trước khi vào tham quan sâu bên trong Tràng An. Ngày xưa người ta tin rằng phải ghé đây báo cáo, xin phép các vị thần cai quản vùng này trước, thì chuyến đi mới suôn sẻ, bình an, không bị ai đó để ý. Ngôi đền không quá to, nhưng nằm rất đẹp, nép mình giữa núi đá và cây xanh, nhìn một cái là thấy vít cổ kính liền, kiểu không cần hoành tráng nhưng vẫn có uy. Không gian xung quanh thì khỏi nói, núi đá vôi bao quanh, cây cối xanh mát, không khí trong lành. Hít một hơi là thấy khác biệt liền, kiểu như phổi mình vừa được bảo dưỡng định kỳ, không còn mùi khói bụi xe cộ nữa. Đứng ở đây một lúc là thấy lòng nhẹ hẳn, bớt suy nghĩ linh tinh, bớt áp lực, nhưng mà chỉ trong lúc đó thôi nha, ra khỏi đền là đâu lại vào đấy. Rồi, nói vậy đủ rồi, giờ mời các con vợ cùng xem vài cảnh quay từ trên cao của khu này để cảm nhận rõ hơn. Nhìn từ trên xuống mới thấy hết cái sự vừa hùng vĩ, vừa yên bình của Tràng An nó đỉnh tới mức nào. Điểm đến tiếp theo của chúng ta là hang đột. Nghe cái tên thôi là đã thấy có gì đó đột ngột rồi, và trải nghiệm thực tế đúng là như vậy. Đang ngồi thuyền ngắm cảnh hai bên núi non yên bình, tự nhiên thuyền rẽ một cái là chui thẳng vào lòng núi, không kịp báo trước, không kịp chỉnh lại tóc tai gì hết. Càng đi sâu vào trong hang thì ánh sáng bên ngoài dần dần biến mất, không gian tối lại, nhưng đổi lại là không khí mát rượi. Kiểu mát tự nhiên, dễ chịu, không phải cái mát của máy lạnh mà là mát kiểu trong lành, ngồi một lúc là thấy người dịu lại luôn. Nhưng mà mát thì mát, các con vợ vẫn phải nhớ cúi đầu nha, có những đoạn trần hang khá thấp, thạch nhũ rủ xuống sát đầu. Anh thì vừa ngắm cảnh vừa phải canh, trong đầu lúc nào cũng có câu hỏi, liệu đầu mình có an toàn không, cảm giác vừa thư giãn vừa hồi hộp nhẹ, rất là khó tả. Bên trong hang thì phải nói là đẹp theo kiểu rất tự nhiên, trần hang phủ đầy thạch nhũ với đủ hình dạng khác nhau. Có cái dài như cột đá, có cái mềm mại như dòng nước đang chảy mà bị đứng lại giữa không trung, có chỗ nhìn như rèm cửa, có chỗ lại giống những khối điêu khắc mà thiên nhiên tự tay làm ra. Nước dưới thuyền thì phẳng lặng, trong video, ánh sáng le lói từ cửa hang chiếu vào, phản chiếu lên mặt nước và các khối đá, tạo ra một khung cảnh vừa huyền ảo vừa yên tĩnh. Ngồi trong đó, tự nhiên thấy mình nói chuyện nhỏ lại, thậm chí có lúc không nói gì luôn, chỉ ngồi nhìn. Những hang động như hang đột ở Tràng An được hình thành từ hàng triệu năm trước, do nước len lỏi và bào mòn dần các dãy núi đá vôi. Nghe thì đơn giản, nhưng để tạo ra được một không gian như này là cả một quá trình cực kỳ dài của thiên nhiên, kiểu làm chậm nhưng mà làm rất chất lượng. Ngày xưa, khu vực này còn liên quan tới cố đô Hoa Lư, từng là nơi có địa hình hiểm trở, thuận lợi cho việc ẩn náu và phòng thủ. Những hang động như thế này không chỉ để ngắm, mà còn có giá trị chiến lược. Nói cách khác,
Chỗ mình đang ngồi chill ngày hôm nay, ngày xưa có thể là nơi rất quan trọng trong lịch sử. Ngồi trong hang một lúc là tự nhiên thấy mình nhỏ lại giữa thiên nhiên rộng lớn, bao nhiêu suy nghĩ linh tinh, áp lực các thứ tự nhiên nhẹ đi một chút. Nhưng mà nhẹ vừa thôi, chứ ra khỏi hang là cuộc đời lại tiếp tục. Nói chung là trải nghiệm đi qua hang đột rất đáng nhớ, vừa có cảm giác khám phá, vừa được ngắm cảnh đẹp, lại vừa có chút hồi hộp nhẹ, đi xong là hiểu vì sao Tràng An lại được nhiều người khen tới vậy. Rồi, ra khỏi hang, tiếp tục hành trình, xem phía trước còn gì thú vị nữa không nha các con vợ. Vừa ra khỏi hang đột, chưa kịp hoàn hồn thì chào mừng các con vợ đến với hang tối. Nghe tên là hiểu nội dung luôn, không cần giới thiệu nhiều, hang này đúng kiểu tối thật, không đùa, nếu hang đột còn có chút ánh sáng le lói thì qua tới đây là ánh sáng bắt đầu xin phép rút lui. Thuyền từ từ tiến vào trong, xung quanh tối dần, không gian trở nên yên tĩnh hơn hẳn. Cảm giác lúc này nó khác liền, không còn kiểu ngắm cảnh thư giãn nữa, mà chuyển sang kiểu khám phá, hơi hồi hộp một xíu. Bên trong hang tối thì trần hang vẫn là những khối đá và thạch nhũ, nhưng vì ánh sáng ít nên mọi thứ trở nên mờ ảo hơn. Nhìn không rõ hết chi tiết, nhưng chính cái không rõ đó lại làm cho khung cảnh có cảm giác bí ẩn, kiểu như mình đang đi vào một nơi mà thiên nhiên vẫn còn giữ bí mật. Không khí trong hang thì mát và hơi ẩm, nghe rõ tiếng mái chèo khua nước, tiếng nước nhỏ giọt đâu đó. Không có tiếng ồn, không có ai nói chuyện lớn, tự nhiên ai cũng im im lại, giống như sợ làm phiền không gian này. Anh thì ngồi mà tưởng tượng linh tinh đủ thứ, kiểu như nếu mất điện ở đây thì chắc mình cũng không biết đường ra luôn. Nhưng may là có người chèo thuyền quá quen đường, nên các con vợ cứ yên tâm ngồi, việc của mình là cúi đầu và tận hưởng. Hang tối cũng giống như nhiều hang khác ở Tràng An, được hình thành qua hàng triệu năm do nước bào mòn đá vôi. Nhưng điểm đặc biệt là độ dài và độ tối của nó tạo ra cảm giác khác hẳn, không chỉ là đi qua hang mà giống như đi xuyên qua một đoạn không gian khác. Nói chung là nếu hang đột mang lại cảm giác đẹp và ấn tượng, thì hang tối lại mang tới cảm giác bí ẩn và hơi ly kỳ một chút. Hai cái nối tiếp nhau làm chuyến đi tự nhiên có nhịp điệu hơn hẳn, không bị nhàm chán. Rồi, chuẩn bị ra khỏi hang, lấy lại ánh sáng, xem phía trước còn gì đang chờ nữa không nha các con vợ. Ra khỏi hang tối một cái là cảm giác như vừa được trả lại ánh sáng cuộc đời luôn các con vợ ạ. Từ một nơi tối ôm, mát lạnh, hơi hồi hộp bước ra ngoài là ánh sáng chiếu vào, gió thổi nhẹ, núi non hiện ra rõ ràng. Anh phải chớp mắt mấy cái mới quen lại, kiểu như vừa đi từ thế giới bí ẩn về lại với cuộc sống bình thường. Mà công nhận, đi qua mấy cái hang tối xong mới thấy bên ngoài nó đẹp hơn hẳn, nước nhìn trong hơn, trời nhìn sáng hơn, núi cũng thấy có tình cảm hơn. Đúng là phải có đoạn hơi tối tối thì mới thấy cảnh sáng sủa nó đáng giá. Và ngay sau đó, thuyền đưa anh và các con vợ tới đền Suối Tiên. Nghe tên thì rất linh, nhưng anh hôm nay không thắp nhang khấn vái gì hết, chỉ đơn giản là lên đây đi dạo, ngắm cảnh và xem thử nơi này có gì đặc biệt. Đền Suối Tiên không phải kiểu to lớn hoành tráng, nhưng lại có một cái vẻ rất riêng, kiến trúc khá đơn giản, mái ngói cong, cột gỗ, mọi thứ mang đậm nét truyền thống. Nhìn vào là thấy ngay cảm giác cổ kính, không phải kiểu mới xây cho khách du lịch, mà là có cái chất của thời gian. Điều hay là ngôi đền nằm lọt thỏm giữa thiên nhiên, không bị tách riêng ra mà gần như hòa luôn vào núi và cây cối xung quanh. Nhìn tổng thể thì không biết là đền nằm trong núi hay núi đang ôm lấy đền nữa. Bên trong đền thì không quá rộng, nhưng gọn gàng, sạch sẽ, những chi tiết như cột, mái, bậc thềm đều có dấu hiệu của thời gian, kiểu nhìn là biết đã trải qua nhiều năm tháng rồi. Không cần quá cầu kỳ, nhưng vẫn tạo cảm giác trang nghiêm. Anh đi vào trong một chút, nhìn ngó xung quanh, đọc mấy dòng giới thiệu treo ở đó. Đền này gắn với tín ngưỡng thờ các vị thần núi và thần nước, những vị được người xưa tin là bảo vệ vùng Tràng An. Ngày xưa người dân sống dựa vào thiên nhiên, nên việc thờ những vị này cũng là cách để gửi gắm niềm tin, mong cuộc sống yên ổn hơn. Nghe thì có vẻ lịch sử, nhưng đứng ở đó lại thấy rất gần gũi, kiểu không phải là thứ gì xa vời, mà là một phần đời sống của người xưa, được giữ lại tới bây giờ. Sau khi tham quan đền xong, anh bắt đầu đi bộ loanh quanh khu này, và phải nói thật là càng đi càng thấy thích. Lối đi lát đá nhỏ gọn, hai bên là cây xanh, đi rất mát, có những đoạn nhìn ra thẳng mặt nước, thấy rõ núi phản chiếu xuống, cảm giác rất yên bình. Khu bến thuyền thì gọn gàng, thuyền đậu thành hàng, nhìn khá đẹp mắt, nước ở đây phẳng lặng, trong video, đứng nhìn một lúc là thấy đầu óc nhẹ hẳn ra. Và đặc biệt là cái cây cầu nhỏ ở gần đó, nhìn thì đơn giản thôi, nhưng đứng lên là thấy ngay góc nhìn rất đẹp, kiểu cầu không cần làm gì nhiều, chỉ cần ở đúng vị trí là đủ thành điểm nhấn. Anh đứng đó một lúc mà trong đầu tưởng tượng mình đang quay cảnh trầm tư suy nghĩ về cuộc đời, dù thực tế là chỉ đang đứng cho có việc làm. Đi một vòng quanh đền Suối Tiên là thấy nơi này không chỉ có yếu tố tâm linh, mà còn là chỗ để đi dạo, để ngắm cảnh, để tận hưởng không gian yên tĩnh. Nói chung là một điểm dừng rất dễ chịu, không cần làm gì nhiều, chỉ cần có mặt ở đó thôi là đã thấy đáng rồi.
Rồi, giờ mời các con vợ tiếp tục xem những cảnh quay từ trên cao bằng máy bay không người lái, để thấy toàn cảnh khu này nó đẹp tới mức nào. Nhìn từ trên xuống mới thấy hết cái sự hùng vĩ và yên bình của Tràng An nó rõ ràng ra sao. Rời khỏi đền Suối Tiên, anh và các con vợ lại tiếp tục lên thuyền, bắt đầu đoạn hành trình tiếp theo. Ngồi xuống lại một cái là tự nhiên thấy khác liền, không còn cảm giác khám phá hay hồi hộp như lúc đi hang nữa, mà chuyển sang kiểu rất thư thả. Thuyền trôi chậm, nước êm, hai bên là núi đá và cây xanh, gió thổi nhẹ nhẹ, cảm giác kiểu không cần làm gì cũng thấy đủ rồi. Ngồi một lúc là bắt đầu suy nghĩ linh tinh, kiểu như bình thường ở thành phố lúc nào cũng bận, cũng vội, còn ở đây thì không ai thúc, không ai giục. Thuyền cứ đi, mình cứ ngồi, cảnh cứ đẹp thế là hết một buổi. Mà càng đi sâu vào trong Tràng An, anh mới thấy có nhiều điều thú vị mà không phải ai cũng để ý. Thứ nhất là hệ thống hang động ở đây cực kỳ đặc biệt, không phải mỗi hang đứng riêng lẻ, mà nhiều hang nối liền với nhau thành một tuyến. Ngồi trên thuyền là cứ đi xuyên núi này qua núi khác, kiểu như có một mạng lưới đường hầm tự nhiên vậy. Thứ hai là nước ở đây rất trong và ổn định, nghe nói là do hệ thống sông ngầm bên dưới núi đá vôi, nên mực nước ít thay đổi, quanh năm giữ được độ trong và êm. Không phải kiểu sông lớn chạy xiết, mà là nước hiền, nước biết điều. Thứ ba là toàn bộ khu Tràng An gần như giữ được vẻ nguyên sơ, không bị xây dựng quá nhiều, không có nhà cao tầng chen vào, nhìn đâu cũng thấy núi, nước và cây. Cái này nói thì đơn giản, nhưng để giữ được như vậy là không dễ chút nào. Ngoài ra, khu này còn từng là nơi sinh sống của người tiền sử, rồi sau đó trở thành vùng bảo vệ tự nhiên cho kinh đô Hoa Lư. Tức là không chỉ đẹp mà còn có lịch sử rất lâu đời, kiểu mỗi ngọn núi, mỗi cái hang đều có câu chuyện riêng, chỉ là mình không nghe thấy thôi. Đang ngồi suy nghĩ triết lý cuộc đời, thì thuyền tiếp tục đưa anh và các con vợ tới hang đại. Hang này thì đúng kiểu Tô đúng như tên gọi, cửa hang rộng, bên trong không gian cũng thoáng hơn so với mấy hang trước, không bị thấp quá nên không phải cúi đầu liên tục, ngồi khá thoải mái. Bên trong hang đại có những khối đá lớn, trần hang cao, cảm giác không bị đè như mấy hang nhỏ, ánh sáng len vào được nhiều hơn nên nhìn rõ được các chi tiết bên trong. Không khí thì vẫn mát, vẫn ẩm nhẹ, nhưng dễ chịu. Đi qua hang này là kiểu cảm giác nhẹ nhàng hơn, không căng như hang tối, cũng không bất ngờ như hang đột, mà thiên về ngắm cảnh và tận hưởng. Ra khỏi hang đại, anh tưởng là hết rồi nhưng không. Điểm đến tiếp theo mới thực sự là đỉnh của chuyến đi, khu Thủy Đình. Nói thật, vừa tới nơi là thấy khác liền, không gian mở ra rộng hơn, mặt nước lớn, xung quanh là núi bao bọc, ở giữa là khu Thủy Đình, kiểu như một công trình nằm ngay trên mặt nước, nhìn rất nổi bật. Chỗ này trước đây được dùng làm nơi biểu diễn nghệ thuật truyền thống, đặc biệt là múa rối nước, nghĩa là ngay trên mặt nước này, người ta từng dựng sân khấu, biểu diễn cho khách xem. Nghĩ tới cảnh đó là thấy khá thú vị rồi.
Kiến trúc của Thụy Đình mang đậm nét truyền thống, mái cong, màu sắc nổi bật nhưng không bị lạc lõng giữa thiên nhiên. Nhìn tổng thể là thấy vừa có yếu tố văn hóa, vừa hòa hợp với cảnh quan xung quanh. Đứng ở đây, nhìn ra xung quanh là thấy một bức tranh rất rộng, núi, nước, công trình, tất cả kết hợp lại rất hài hòa, không quá ồn ào, không quá đông, nhưng đủ để tạo cảm giác wow. Anh ngồi trên thuyền mà chỉ biết nhìn xung quanh, kiểu không biết quay bên nào cho hết đẹp. Nói chung, đây là một trong những điểm ấn tượng nhất của cả hành trình, vừa có cảnh, vừa có câu chuyện văn hóa phía sau, không phải chỉ đẹp đơn thuần. Rồi, giờ mời các con vợ tiếp tục ngắm những cảnh quay từ trên cao bằng máy bay không người lái, để thấy toàn bộ khu này nó rộng và đẹp tới mức nào. Nhìn từ trên xuống mới thấy hết cái sự hùng vĩ và yên bình của Tràng An nó đã ra sao. Quên. We were sparks on quiet streets, two hearts finding where to meet. But life pulled us apart, left me talking to the dark. If I called you tonight, would it feel the same? Or have we both moved on to different names? Before the quiet and the scars, when the world felt small and your hands felt warm, take me back to the start, if only for a moment. I've been up since 3, scrolling back where we used to be, half truths in this late night chat, both of us knowing what it like that. Funny how we talk like we're fine, but your name still lives in my rhyme. Take me back to the start, before the quiet and the scars. Take me back to the start, before the quiet and the scars. When the world Sau khi tận hưởng hết cảnh đẹp ở khu Thụy Đình nói riêng và hành cung Vũ Lâm nói chung, thì hành trình của anh và các con vợ cũng dần đi tới hồi kết. Anh lái thuyền bắt đầu quay đầu, chèo chậm rãi đưa bọn anh trở lại bến. Nhìn cái cách anh chèo đều tay, nhịp nhàng, nhẹ nhàng như không, trong khi mình chỉ ngồi không mà đã thấy mỏi, tự nhiên thấy nể thật sự. Đoạn quay về này cảm giác khác hẳn lúc đi, lúc đầu thì cái gì cũng mới, cũng lạ, cũng giơ điện thoại lên quay liên tục, quay tới mức tay mỏi mà vẫn cố quay. Còn bây giờ thì thôi, cất máy, ngồi im mà nhìn, kiểu như đã xem đủ rồi, giờ chỉ muốn nhớ trong đầu thôi. Mà phải nói thật, ngồi thuyền ở Tràng An không hề đơn giản. Ngồi một lúc thì thấy dễ chịu, ngồi thêm một lúc thì thấy thư giãn, nhưng ngồi hơn 2 tiếng là bắt đầu thấy chân mình không còn cảm giác nữa, lưng thì hơi cứng, người thì muốn đứng dậy mà không dám. Trong khi đó, anh lái thuyền vẫn chèo đều từ đầu tới cuối, không nghỉ, không kêu ca. Nhìn vậy thôi chứ chắc cũng mệt lắm, chỉ là quen rồi nên không nói. Lúc đó anh chỉ nghĩ, ngồi thôi mà còn mỏi vậy, không biết chèo thì sẽ như thế nào. Cảnh hai bên lúc quay về vẫn vậy, vẫn núi đá, vẫn nước trong, nhưng cảm giác trong mình thì khác. Lúc đi là háo hức, lúc về là kiểu đã trải qua hết rồi, nhìn lại thấy quen mà vẫn thấy đẹp. Có những đoạn thuyền trôi rất chậm, mặt nước phẳng lặng, gió thổi nhẹ. Ngồi đó tự nhiên thấy nếu cuộc sống mà lúc nào cũng chậm như vậy thì chắc đỡ căng hơn nhiều. Nhưng nghĩ xong thì lại thôi, vì biết là không phải lúc nào cũng được như vậy. Mời các con vợ xem thêm những cảnh quay ở phim Trường Cong, tanh để dành tới giờ mới tung ra cho nó có hậu. Your turn to go. Oh,
seen, but another me. But was that even for? Was you playing your games? Was you really bored? No. I really should've known. Be with that in me. Sau khi lên bờ, tụi anh quyết định đi ăn thịt dê. Đi Ninh Bình mà không ăn dê thì đúng là thiếu sót lớn, kiểu như đi biển mà không ăn hải sản vậy. Điểm đến là quán Chính Thư, nghe danh cũng lâu rồi, giờ mới có dịp thử. Tụi anh đi có 2 người nên gọi vài món đặc trưng thôi, không dám gọi nhiều vì sợ ăn không hết rồi lại tiếc. Mà phải nói thật, thịt dê ở đây ăn rất ổn, thịt mềm, không bị hôi, chế biến đậm đà. Ăn miếng nào là thấy đúng bài miếng đó, ăn xong là thấy chuyến đi hôm nay không chỉ no mắt mà còn no bụng. Ăn uống xong xuôi thì hành trình Tràng An cũng coi như trọn vẹn. Một ngày vừa đi, vừa ngắm, vừa ăn, đủ cả. Tạm biệt các con vợ tạm thời nhé. Hẹn gặp lại ở video tiếp theo khi anh ghé khu du lịch Hang Múa. Thích thì ấn thích, thấy hay thì chia sẻ. Có gì muốn nói thì cứ để lại bình luận cho anh biết nha.